tên là Quỳnh Như. Mai con 5 tuổi. Mai con học ở lớp bình thường. Mai con học ở trường mầm non nhưng vào tay bay. Sở thích của con là chơi ô tô và ăn sô cô la. Và cả tán tích cơ. Hôm qua con giới thiệu về gia đình của con. Con tên cô là mẹ tên là Kim Ngoan, và bố tên là Ngọc Sơn, và Leo tên là Phúc Khang, và Pi tên là Quỳnh Như. Mẹ làm ở Nhân Hàn, vậy bố thì làm ở Doanh nghiệp, và Leo và Pi thì làm ở lính cứu hỏa. Con rất thích chơi với em Leo. Là bộ tập sticker ô tô của con. Đây là xe Strat, và đây là xe máy bay, xe taxi, xe buýt, tàu ngầm, xe cốc tơ, xe bay. Đây là cứu hỏa nhất. Bởi vì là cứu hỏa sẽ cho giúp các một người bị cháy.